Widow, nơi cất cánh của bao khát vọng tuổi trẻ. Dưới vạt nắng vàng nhẹ nhẹ, dưới bầu trời thiên thanh, đôi mắt trong veo của mỗi người đều ánh lên tia rạng rỡ, nhiệt huyết. 37 mùa thiên thanh, 37 mùa ký ức. Giữa hàng vạn khoảnh khắc ấy, ta đã từng... Hello các bạn, mình là Hải Phan này. Chào cậu, mùa Lê 2023. Lê có vẻ đẹp lạ, hoài cổ và mộng mơ gắn với màu thiên thanh, với tà áo xanh phản phất bao nhiêu ước mơ, hoài bão, với cô bạn nhỏ ngồi cùng bà, với góc căng tin luôn sẵn sàng tiếp tế năng lượng, với sảnh bê rộn rã tiếng cười, với những tình bạn đẹp đến lạ, với những chiếc kệ sách mang màu cũ kỹ, với những buổi trưa nổi cháy hết mình với nhiệt huyết tuổi trẻ, với những buổi pha trò nhí nhố lạ lùng của những đứa trẻ con chưa lớn để rồi cười nghiêng ngả, với sảnh A, nơi tấm bảng vàng mà ba người con của Lê ao ước được một lần khắc tên, nơi ghi lại những xúc cảm trong trẻo bồi hồi của tuổi học trò, tất cả tạo nên một tranh thanh xuân tuyệt đẹp. Nhưng rồi thời gian trôi đi, tất cả giờ chỉ còn là ký ức. Có lẽ Lê với tớ là ước mơ mà tớ đã chinh phục được, và giờ đây là chỗ dựa cùng tớ bước tiếp trên cuộc hành trình chạm đến những ước mơ phía trước. Lê vẫn mãi ở đó, vẫn mãi một màu thiên thanh, vẫn mãi nuôi dưỡng những giấc mộng xanh, vẫn mãi chờ những đứa con quay về.